Cận cảnh xưởng sản xuất ketamin lớn nhất bị triệt phá tại Việt Nam. Xưởng sản xuất ketamin do Trương Văn Minh, người Đài Loan, Trung Quốc cầm đầu vừa bị Bộ Công an triệt phá. Cục trưởng C04 cho biết đây là xưởng sản xuất ma túy lớn nhất từ trước đến nay. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy C04 Bộ Công an vừa phối hợp Chi cục Hải quan tỉnh Khánh Hòa, Cục Hải quan, Bộ Tài chính, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao triệt phá đường dây tổ chức sản xuất trái phép ma túy tại tỉnh Khánh Hòa. Trương Xuân Minh, 51 tuổi, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc là đối tượng cầm đầu. Minh sang Việt Nam từ năm 2021, tạo vỏ bọc đầu tư, kinh doanh, nuôi cá cảnh. Sau đó, đối tượng thuê 3 địa điểm để chuẩn bị cho hoạt động sản xuất, cất giấu, tập kết ma túy, nguyên vật liệu, hóa chất. Tháng 11 năm 2024, Minh nhờ người thuê mảnh đất rộng khoảng 1.000 m² tại khu Nghĩa Trang phía Bắc, xã Vĩnh Lương, Nha Trang để xây dựng cơ sở, lắp hệ thống điện, lắp đặt các dây chuyền sản xuất ma túy. Đây là khu vực hẻo lánh, ít người qua lại, đường vào khó khăn. Cách mảnh đất này khoảng 3 km, Minh thuê thêm một khoảng đất khác rộng khoảng 300 m² để tập kết nguyên vật liệu, hóa chất và các thiết bị liên quan. Trong xưởng sản xuất của Minh có 7 hệ thống bình phản ứng và làm lạnh dung tích lớn, máy ly tâm, xử lý mùi, bơm hút chân không, máy lọc nước. Cuối tháng 1, nhà xưởng xây lắp xong, các đối tượng trong đường dây chuyển nguyên vật liệu, hóa chất và bắt tay vào sản xuất giai đoạn 1. Thành phẩm của giai đoạn này là khoảng 1,8 tấn bột màu vàng, được các đối tượng đóng vào 27 thùng xốp, sau đó gửi vào kho đông lạnh ở Nha Trang và ngụy trang là sản xuất chất tạo bọt xử lý nước thải. Số thành phẩm ở giai đoạn 1 được đưa về xưởng, bổ sung dung môi, gia nhiệt để cho ra chất bột trắng. Tiếp đó, các đối tượng đưa số bột này sang kho xưởng số 47 Cát Lợi, thành phố Nha Trang thực hiện giai đoạn cuối để cho ra ketamin tinh khiết. Ban chuyên án khi đó nhận định, khi các đối tượng đã sản xuất ra ma túy, nếu hoàn thành, các đối tượng sẽ tạm dừng hoạt động và xuất cảnh về nước, do vậy cần phải tiến hành phá án. Rạng sáng ngày 22 tháng 3, gần 200 cán bộ, chiến sĩ của Bộ Công an, Chi cục Hải quan tỉnh Khánh Hòa, Cục Hải quan, Bộ Tài chính, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã đồng loạt tấn công, bắt giữ các đối tượng đang có hành vi sản xuất trái phép chất ma túy. Tại cơ sở sản xuất, lực lượng chức năng thu giữ 118 kg ketamin thành phẩm, 160 lít dung dịch ketamin, 17 tấn hóa chất, cùng dây chuyền, thiết bị phục vụ sản xuất ma túy. Ở kho xưởng 47 Cát Lợi, ban chuyên án thu giữ thêm khoảng 90 kg ketamin, 270 lít dung dịch và dây chuyền, thiết bị phục vụ sản xuất ma túy. Còn kho ở xã Vĩnh Phương, lực lượng chức năng thu giữ khoảng 57 tấn hóa chất, 380 lít khí. Đến nay, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng 1,4 tấn ketamin với độ tinh khiết rất cao, cùng gần 80 tấn hóa chất, bắt giữ 11 đối tượng, trong đó 4 đối tượng người Trung Quốc, 3 đối tượng người Đài Loan, Trung Quốc, 4 đối tượng người Việt Nam. Trung tướng Nguyễn Văn Viện, Cục trưởng Cục C04, đánh giá đây là xưởng sản xuất ma túy lớn nhất, có tính chất nghiêm trọng nhất từ trước đến nay tại Việt Nam bị phát hiện. Ảnh Bộ Công an cung cấp.